3, 2, 1. Chào mừng các bạn đã đến với Xoay. Như các bạn đã biết thì Xoay là một series talk show của Hội đồng sinh viên SAC hướng đến cộng đồng sinh viên tại BUV. Và như chúng mình vẫn hay nói với nhau thì mỗi sinh viên của trường lại là một màu sắc khác nhau. Để cho cái tập phát sóng này có thêm nhiều góc nhìn và có thêm nhiều màu sắc hơn nữa thì hôm nay mình không chỉ mời một mà có tới 2 thành viên đến từ cộng đồng sinh viên BUV, đó chính là... Chào mọi người, mình là Tường Linh, mình đang là sinh viên năm 3 ở BUV, học 1810 IBM. Xin chào, mình là Vũ Đức Lâm, 1910 IBM và hiện tại đang học sinh năm 2 UV. Cho mình hỏi là ở trường BUV thì các bạn đã từng tham gia những hoạt động gì rồi và có những cái vị trí gì quan trọng không? Vào năm ngoái thì bọn mình found ra BSS, tên đầy đủ là BUV Silver Screen. Đối với vị trí thì mình là cựu chủ tịch, còn đây là bạn chủ tịch mới. Như mọi người đều biết thì chương trình của chúng mình được lấy cảm hứng từ khối Rubik. Đó chính là một cái khối hình mà có rất là nhiều màu sắc và mỗi khi mình xoay thì mình được nhìn thấy một cái góc độ mới. Thì cho mình hỏi các bạn một câu là khi mà nghĩ đến khối Rubik ấy, thì các bạn liên tưởng đến điều gì đầu tiên? Với mình thì nó là một món đồ chơi. Nhưng mà mình cũng nghĩ đến việc là kiểu những cái người mà có thể giỏi chơi Rubik ấy thì là những người rất là giỏi. Còn Lâm thì sao? Đến cái logic của màu sắc ở đây rất là hài hòa, hợp lý, tất cả đều có trong khối Rubik rất là vuông chặt chặt này. Ok, khi mà mình nhìn cái khối Rubik này ấy, thì mình nghĩ đến cái sự kết nối giữa các lớp lang với nhau. Và nhưng mà mình đang nói về cái sự kết nối và lớp lang ấy thì mình lại nghĩ đến một cái vấn đề khá là liên quan. Đấy chính là cái sự kết nối giữa các cái thế hệ của sinh viên trong trường. Và điển hình ở đây thì hai bạn vừa chia sẻ là hai bạn đều đã từng và đang là chủ tịch của một câu lạc bộ tại BUV. Thì có lẽ hôm nay mình sẽ khai thác một cái chủ đề khá là gần gũi với sinh viên ở trường, đó là sự kết nối giữa các thế hệ của sinh viên trong trường, sự kết nối giữa các thành viên trong một câu lạc bộ. Hay là mình có thể tóm tắt theo một cái cách khác, đó là vấn đề về chuyển giao, hay là khi mà bạn đang làm chủ tịch và bạn chán rồi thì bạn chuyển chức cho ai đó. Chúng ta sẽ bắt đầu với một câu hỏi đầu tiên, câu hỏi warm up nhé, là BSS được thành lập như thế nào nhỉ Tường Linh nhỉ? Ban đầu thì từ khác với mọi người thì mình đến năm 2019 mình mới bắt đầu xem nhiều phim hơn và mình mới thực sự gọi là phải lòng với cả điện ảnh ấy. Thì lúc đấy mình có nói chuyện với một số người bạn và mình nhận ra là điện ảnh là một cái mà có thể kết nối được rất là nhiều người, bởi vì ai cũng có thể xem phim. Nhưng mà tại sao ở BUV lúc đó lại không có một câu lạc bộ về phim? Thì bọn mình mới có rất là nhiều idea. Bọn mình mới tìm hiểu thì hóa ra là trước đó đã có một câu lạc bộ kiểu gọi chung là movie club như thế. Thì các anh chị hồi đó cũng chỉ là một nhóm bạn chơi với nhau thôi. Các anh chị xem phim với nhau, tổ chức những buổi xem phim như bây giờ mình đang làm. Nhưng mà đến khi các anh chị đến năm cuối và anh chị phải ra trường rồi thì các anh chị lại không có người để kiểu gọi là kế thừa lại cái câu lạc bộ đó, và thế nên nó chết. Thì bọn mình sau đó cũng có nói chuyện với một số anh chị trong câu lạc bộ cũ đó, thì anh chị cũng nói rằng là nó liên quan, kiểu cái câu lạc bộ đó nó gắn chặt với cái gọi là kỷ niệm của anh chị với nhau và ở những năm tháng đại học ấy, thì các anh chị cũng muốn là có thể giữ cái đó cho anh chị. Và thêm nữa là những cái content được đăng trên trang fanpage của cái câu lạc bộ hồi đó cũng không theo đúng cái hướng mà bọn mình muốn phát triển ấy. Thế nên là bọn mình cũng xin với các anh chị đấy là bọn mình sẽ lập hẳn một câu lạc bộ mới hẳn luôn. Và thế là nó được bắt đầu. Ok, như vậy Linh không chỉ là chủ tịch của BSS mà Linh còn là người revamp, gọi là reform lại câu lạc bộ nữa. Vậy thì mình nghĩ là BSS, hay là nãy giờ nói tắt hơi nhiều, mình gọi chung nó là BUV Silver Screen, là một cái đứa con tinh thần và một cái tâm huyết rất là lớn của Linh. Thì Linh có bao giờ nghĩ đến chuyện mà sau này khi mà Linh không còn điều khiển nó nữa, không còn là người cầm đầu của câu lạc bộ nữa, và Linh muốn chuyển cái đứa con tinh thần này cho người khác nuôi, thì bạn sẽ kiếm tìm một cái người như thế nào để giữ cái trách nhiệm đó?
Thì đối với mình thì ưu tiên hàng đầu phải là một người có trách nhiệm với cái câu lạc bộ đó. Cái thứ hai là đấy phải là một người có khả năng mà kết nối được với mọi người, có thể dễ dàng nói chuyện với mọi người và kiểu tạo ra một cái cảm giác mà những thành viên câu lạc bộ ấy có thể nói chuyện, có thể kể những cái vấn đề ra của họ. Một cái người biết lắng nghe, có thể kiểu cảm nhận được rằng ví dụ như là câu lạc bộ đang hơi trầm chẳng hạn thì mình sẽ làm gì để kết nối các bạn ý lại với nhau. Đó, mình nghĩ là những cái chuyên môn về phim chẳng hạn, bản thân mình nghĩ là mình có thể training cho bạn ý được, bạn ý có thể học sau này được, nhưng mà có những cái kiểu như cái quality, có những cái phẩm chất thì nó phải có sẵn chẳng hạn. Đấy, thì đấy là những cái mình mong muốn tìm kiếm của một bạn. Ok, như vậy Lâm là người mà được chọn mặt gửi vàng cho cái vị trí này. Thì khi mà mới đầu mà được nhận chức ấy, thì Lâm có cảm thấy kiểu lo lắng trước những cái tài nguyên mà đã sẵn có của Silver Screen trong cái năm đầu tiên khi mà Linh đảm nhận hay không? Nếu mà nói về tài nguyên thì có thể nói rất là nhiều mặt. Về thành viên này, về những cái văn hóa trong câu lạc bộ thì mình chỉ có tự ti đầu tiên, đó chính là với cái khả năng của mình, với là một cái người lead một câu lạc bộ phim, nhưng mà mình lại thực sự mình tự ti về cái vốn phim của mình nó không có nhiều bằng những người hoặc là những các bạn ở trong câu lạc bộ mình. Thực sự các bạn rất là giỏi, thế nên đó là cái điều mình hơi quan ngại, hơi lo lắng đầu tiên, cũng có chút bối rối khi lên làm lead. Mình nghĩ là mỗi club thì cũng có rất là nhiều thành viên ấy, nên là khi mà người này thiếu một cái gì đấy thì những thành viên khác cũng có thể nào bổ trợ vào đó để tạo nên một cái tổng thể nó hài hòa hiền hòa một chút. Đó, thì chắc chắn là làm lead thì có rất nhiều khó khăn rồi, rất là áp lực, rất là căng thẳng này nọ kia, rất là bận rộn, không có thời gian chạy assignment này nọ kia. Đó, thì nhưng mà mình nghĩ là cái khó khăn của mỗi người nó sẽ khác nhau. Cái lứa của Linh chắc chắn là Linh sẽ cảm thấy khó một kiểu, và cái lứa của Lâm sẽ thấy khó một kiểu. Vậy thì cái khó khăn của Linh là gì và cái khó khăn của Lâm là gì? Đó, các bạn có thể rewind lại một chút những cái trở ngại của mình đúng không? Thì đối với mình thì cái việc found ra một câu lạc bộ mới nó giống như kiểu việc mình lập ra một cái startup ấy, nghĩa là mình hoàn toàn không có chút kinh nghiệm gì về việc là mình sẽ khởi đầu như thế nào, mình sẽ build một câu lạc bộ nó như thế nào, mình sẽ kiếm người như thế nào, mình sẽ có những cái procedure để tổ chức cái hoạt động nó sẽ như thế nào ấy. Thì bản thân mình chỉ có một cái cách đấy là ngã thì đứng lên, nghĩa là mình cứ fail thì mình sẽ lại học được từ những cái đấy và mình sẽ xin những cái advice của những người bên cạnh chẳng hạn để mình tiếp tục gọi là củng cố lại những cái gì mình đang build, thì nó sẽ cứ kiểu đi thẳng như này, kiểu nó sẽ như thế này. Đấy. Lâm thì sao? Mình thì mình sẽ thấy là như thế này, bởi vì khi lứa của chị Linh đã thành lập ra câu lạc bộ có nghĩa là đã sẵn nong sẵn né hết rồi, bây giờ mình chỉ việc vào để xây dựng thêm, nhưng mà trong đó lại tồn đọng những cái khó khăn mới. Ví dụ như là có thể nói đến lứa các bạn mới, các bạn rất là giỏi, các bạn nhiều chuyên môn, và đấy là lý do khiến cái việc lựa chọn thành viên cũng như là đặt ra những cái tiêu chí cho câu lạc bộ để sao mà build được cái màu sắc sau này nó rất là khó. Hơn nữa, khi cái màu sắc nó đã ổn định rồi, mình sẽ phải tìm ra những cái giới hạn mới của mình, những cái màu sắc mới, những cái con đường mới để mình bước tiếp đến, và cái đấy nó thực sự nó sẽ hơi khó hơn một tí, bởi vì càng ngày càng về sau thì mọi thứ lại càng khác biệt, thế nên mình phải làm sao tiếp cận được cái khác biệt đó. Ok, thì với cương vị là chủ tịch thì các bạn dĩ nhiên là rất là hiểu câu lạc bộ của mình. Vậy thì các bạn định nghĩa là BUV Silver Screen là một club mà đi theo cái hướng mà mọi người muốn nó trở nên mainstream, hay mọi người muốn nó đi theo một cái vibe mà khá là cozy, theo kiểu gia đình, theo kiểu indie, theo kiểu là chúng tôi vui với nhau, chúng tôi sinh hoạt với nhau, như vậy là đủ rồi? Hay là các bạn muốn đi theo một cái hướng là chúng tôi muốn có được nhiều người biết đến, muốn có được những thành công từ bên ngoài nữa, thì các bạn muốn xây dựng theo cái hình ảnh như thế nào? Thật ra là mình có thể đoán được khi mà cái lứa của Linh khi mà reform lại BSS ấy, thì các bạn sẽ chiêu mộ thành viên hầu hết là sẽ từ những người bạn của mình đầu tiên. Thì dĩ nhiên là khi mà những người thân với nhau cùng làm với nhau chung một club thì nó sẽ có một cái vibe mà rất là gia đình, đó, rất là kiểu thu nhỏ, như là kiểu cái hội bạn chơi với nhau. Nhưng mà sau này khi mà các bạn tiếp tục tuyển thêm Gen 2, Gen 3 vào ấy, thì mình nghĩ là cái số lượng thành viên nó sẽ đông hơn, các em mới thì cũng lạ so với các bạn. Thì mình nghĩ là khi một cái club ấy, cái số lượng thành viên nó tăng lên đồng nghĩa với việc là nó gần như là không giống như là một gia đình nữa, mà nó giống như là một cái gì nhỉ? Họ hàng đi, gọi là một cái nhóm họ hàng với nhau. Và thường ấy thì họ hàng cũng không mấy khi biết hết mặt nhau. Đó, thì các bạn có cảm thấy là cái vibe nó bị mất đi, cái vibe gia đình nó bị mất đi, hay là các bạn có cảm thấy là sợ
câu lạc bộ nó bị loãng hay là nó bị kém thân thiết như trước không? Có một chút. Bởi vì tất nhiên là khi mà mình lập ra một cái gì đó cùng với hội bạn thì mình sẽ kiểu có một cái sự quen nhất định. Còn khi mình làm việc với các bạn mới thì mình cũng sẽ có cái sự lạ, khiến cho mình kiểu mình không biết là các bạn ấy có kiểu cùng làm việc với mình không, hoặc là mình có hiểu được các bạn ấy không ấy. Thì nói chung là mình cũng phải gọi là biến để cho cái họ hàng, cái người họ hàng đấy họ thân hơn với mình chẳng hạn. Đấy, mình cũng sẽ thông qua những cái hoạt động để mình hiểu được ra các bạn ý giỏi ở mảng nào, các bạn ý đang thiếu cái gì, mình có thể cung cấp được các bạn ý cái đấy, và mình tạo ra những cái conversation để mọi người có thể trao đổi với nhau, để thân thiết với nhau hơn. Thì đấy là cái chính thôi. Chứ còn nếu mà kiểu mình sợ rằng là kiểu mình không thể tiếp tục cái gia đình đấy được nữa ấy, thì mình sẽ rất là khó để phát triển. Bởi vì khi mà mình, đặc biệt là đối với BUV Silver Screen là một cái câu lạc bộ liên quan đến mảng sáng tạo, thì khi mà mình càng có nhiều màu sắc thì nó sẽ càng tốt hơn. Mình sẽ có thêm nhiều lựa chọn, nhiều hướng đi hơn đúng không? Đúng rồi. Ok, tiếp nối cái câu trả lời của Linh nhá. Thì mình muốn quay trở lại một chút về cái sự chuyển giao giữa chủ tịch cũ và chủ tịch mới. Linh có nói là muốn bù đắp cho, tức là nếu như mà cảm thấy cái lứa sau có cái gì đó thiếu sót thì mình sẽ là người mình bù đắp và mình là người tư vấn. Vậy thì khi mà Lâm trở thành chủ tịch mới của BSS rồi ấy, thì bạn đã có những cái kinh nghiệm gì bạn truyền đạt lại cho Lâm? Thực ra thì cũng không có nhiều kinh nghiệm lắm đâu nhỉ. Thực ra kiểu nó sẽ là về xử lý tình huống là nhiều. Kiểu ví dụ như là ví dụ trong trường hợp này thì em nên làm như thế nào. Nói chung là mình vẫn hướng Lâm theo cái kiểu là ok, em hãy đưa ra cái quan điểm của em đi, em nghĩ gì về cái trường hợp này, và nếu là em thì em sẽ làm như thế nào. Và xong thì mình sẽ đưa ra cái input của mình là ví dụ như là dựa vào kinh nghiệm mình đã làm cái này rồi thì mình sẽ làm như thế nào, hoặc là theo quan điểm của chị thì em sẽ nên làm như thế nào. Và cuối cùng thì Lâm vẫn là người chủ tịch thôi, thì bạn ý sẽ là người phải make decision, phải là người quyết định cuối cùng đấy. Ok, câu hỏi này dành cho Lâm nhé, bởi vì nãy giờ Linh nói nhiều quá. Lâm thì hơi bị im lặng, tịch hơi hiền nhá. Ok, thì như Lâm cũng biết thì ở trường mình ý, có rất là nhiều câu lạc bộ, và câu lạc bộ nào thì cũng sẽ phải trải qua sự chuyển giao, đấy là một cái quá trình tất yếu rồi, đúng không? Thì giữa hai lựa chọn nhé, ví dụ Lâm muốn cái người tiền nhiệm của mình giao lại câu lạc bộ cho mình và người ta không còn một chút nào sự tham gia vào cái công việc dẫn đầu đấy nữa, hay Lâm muốn chọn một cái option đấy chính là cái người tiền nhiệm người ta tiếp tục làm việc với mình và tiếp tục có những cái tác động, nói chung là 50-60% gì đó lên những cái quyết định sau này của mình cho câu lạc bộ. Thì bây giờ đang có hai kiểu này, một bên là độc lập làm việc này, một bên là muốn kế thừa, muốn được tư vấn nhiều hơn, thì em chọn kiểu gì? Kiểu của em nó là kết hợp cả hai. Đấy. Có nghĩa là thời gian đầu thì em luôn luôn muốn là có chị Linh ở đây để có thể tư vấn, đưa những cái lời giải đáp trước mắt, để sao cho là em đã có một cái đà rồi. Sau khi em có cái đà phóng rồi thì chị Linh cũng đã ra trường, và em sẽ là cái người phải có cái trách nhiệm với cái tư cách leader. Thế nên em sẽ phải tự tiếp tục là tìm ra những cái phương án mới, cách giải quyết vấn đề mới. Thì văn hóa của BSS là như một gia đình, thế nên em luôn luôn ưu tiên cái việc những cái communication, những cái trao đổi hai chiều. Thế nên em rất là muốn khi thời gian đầu sẽ có chị Linh ở bên cạnh, bởi vì chị thực sự chị hiểu tâm lý cũng như là cái gốc lõi của BSS để có thể truyền lửa, nhóm được cái ngọn lửa nó đúng, nó bùng lên đúng hướng. Ok, đấy là thời gian đầu đúng không? Còn nếu về thời gian sau ấy, khi mà Linh đã hoàn tất cái công việc chuyển giao ấy rồi, mà cái lứa sau đấy họ có những cái quyết định nó khác đi so với cái hướng đi ban đầu khi mà bạn lập câu lạc bộ ấy, tức là nó làm cái gì đấy nó trái ý theo một cái hướng không được tích cực cho lắm, thì bạn có suy nghĩ gì, hay là bạn có muốn kiểu bạn sẽ chọn là kiểu tác động hay là kiểu im lặng, như kiểu thôi đấy là việc các em rồi, mình bây giờ cũng già rồi, chắc còn không nên tham gia quá nhiều nữa. Đấy thì Linh nghĩ sao? Mình nghĩ là nó vẫn, đối với mình thì mình có thể contact lại với Lâm chẳng hạn. Trong cái trường hợp đấy thì mình sẽ contact lại với Lâm, hỏi lại bạn ý, có thể vẫn là đưa ra cái quan điểm của mình, cái opinion của mình. Nhưng mà xong cuối cùng thì bạn ý vẫn là người kiểu gọi là impact lại với cả những cái thành viên, với những hoạt động đang hiện có. Còn mình đến một mức nào đó thì đã ra khỏi rồi và không còn hiểu được cái câu lạc bộ nữa, thì có thể là trong cái thời gian có những cái thay đổi, có những cái yêu cầu nó phải có cái sự phát triển, thì có thể là mình không hiểu được bằng bạn ý, thì bạn ý sẽ vẫn là người quyết định cuối cùng thôi. Nãy Linh cũng có đề cập đến cái chuyện mà sau này ra trường thì nó sẽ như thế nào đấy,
thì như mình cũng đã từng nghe Linh nói từ đầu buổi trò chuyện, đấy chính là các anh chị gọi là thế hệ cũ, thế hệ trước cả Linh đi, là cái thế hệ phiên bản cũ của BSS ấy. Khi tên nó không phải là BSS đâu, ở đấy đúng rồi. là khi mà các chị ra trường rồi thì cái câu lạc bộ đấy nó cũng bị đóng lại theo, bởi vì không tìm được người kế nhiệm. Thì Linh có sợ là sau này khi mà cái lứa 180 đó ra trường tốt nghiệp rồi ấy, thì lứa đàn em nó không được tâm huyết như cái lứa ban đầu không? Bởi vì rõ ràng các bạn là những người đầu tiên, các bạn là người thành lập ra câu lạc bộ đấy, nên dĩ nhiên là các bạn nâng niu nó hơn rồi, đúng không? Cái này thì chưa chắc đúng không? Chưa chắc là dĩ nhiên, nó rút lại chữ dĩ nhiên. Đấy thì bạn có kiểu có một cái lo ngại là cái lứa sau nó không được tâm huyết như cái lứa đầu. Chắc chắn là có, nhưng mà nghĩ là chắc chắn là có, nhưng mà nó cũng sẽ bởi nếu mà mình đã có cái lo lắng đấy thì mình sẽ phải giải quyết như thế nào, thì nó cũng sẽ liên quan đến cái tiêu chí mình chọn chẳng hạn, phải ngó nghiêng cái đối tượng mình sẽ lựa chọn người kế nhiệm cho mình từ trước rồi. Về số lượng và chất lượng. Đúng rồi, với cả Tức là phải có một cái sự đấy kết nối và thấu hiểu giữa thành viên cũ và thành viên mới. Với cả mình cũng phải gọi là inspire các bạn ý để các bạn ý cảm thấy được cái nhiệt của câu lạc bộ, cái tâm huyết của câu lạc bộ, để thế là bạn cũng cảm thấy rằng là mình cũng phải invest được cái năng lượng của mình vào đó. Mình nghĩ là cái vấn đề mà bonding giữa các thế hệ với nhau rất là quan trọng. Đó, thì nếu như mà để chọn một cái cách bonding nhá, lại cho 2 option nữa, lại trắc nghiệm nữa. Mọi người sẽ chọn là một là cho mọi người đi ăn mỗi tháng một lần, hay là chọn mỗi tháng một project hoặc nhiều project. Mọi người nghĩ cái cách nào nó hiệu quả hơn? Em nghĩ effective hơn thì vẫn là mọi người làm project với nhau. Đúng rồi, vì lúc project. đấy nó sẽ thực sự có cái thời gian mà mọi người đã hiểu nhau. Chứ còn nếu mà đi ăn thì cũng chỉ là những cái buổi nói chuyện. Với Xong cả là Đông quá không mặt vang. đông quá. đúng rồi, như Đúng kiểu rồi ăn. có một lần cũng đi ăn với nhau rồi, và hồi đấy còn chưa tuyển gen mới thì mỗi lần đi ăn đấy thì kiểu cũng phải chia thành những cái bàn nhỏ nhỏ rồi ấy. Thì ra là mỗi nhóm là có một cơ hội khác nhau, cũng gọi là gắn kết được nhiều như mình nghĩ đâu. Thế nên là một cái làm project thì vẫn là một lựa chọn tốt hơn. Thật ra mình nếu là mình chắc mình cũng chọn làm project. Nói về cái khía cạnh tài chính thì làm project được sponsor, đi ăn các bạn tự trả tiền. Đó thì mình nghĩ là để kết thúc chương trình thì các bạn có muốn chia sẻ gì những cái dự định sắp tới của các bạn không? Như là BSS có những cái kế hoạch gì ra phim không, ra project gì không, để cho mọi người có thể hóng. Hiện tại thì BUV Silver Screen vẫn có cái hàng kỳ, đấy là BUV Film Festival. Thế là một cái chuỗi sự kiện chiếu phim thường là còn các ngày thứ 6. Và trong kỳ sắp tới thì bọn mình cũng sẽ launch BFF thôi. Còn bên cạnh đó sẽ có một số dự định về phim nữa, nhưng mà bọn mình cũng chưa muốn bật mí vội. Bí mật đúng không? Cảm ơn các khách mời đến từ BSS rất nhiều, và mong là sau này cũng sẽ có mong là sẽ được thấy nhiều project của các bạn được phát triển và thành công hơn nữa. Đi xoay tập 3 của chúng mình đến đây là kết thúc, và hẹn gặp các bạn ở những tập tiếp theo.